vì tình yêu thương. I want to tell you something that's very special. Và tôi sẽ mang tới đây một điều rất đặc biệt. I have never come to a country of people who've been so excited for me to be there. Tôi chưa từng tới nước nào mà mọi người đón tiếp tôi một cách nồng nhiệt như vậy. I love your passion. Tôi rất yêu cái niềm yêu thích và cái tình thương yêu của các bạn. I thank you for your love. Xin cảm ơn bạn với cái sự yêu thương đó. I want to thank the publishers for having me here. Xin cảm ơn nhà xuất bản đã giúp đỡ để tôi tới được đây. And I also want to make a special thank you to Mr. Vu. Và xin đặc biệt cảm ơn tới ông Vũ. Can we thank them all, please? Xin mời tất cả chúng ta sẽ cảm ơn. And if it wasn't because of Dan, I wouldn't be here either. Where's Dan? There's a man called Dan. Có một người nữa, đó là anh Dan. Nếu như không có anh Dan thì tôi sẽ không thể nào có mặt đây ngày hôm nay. Him and his team have been working so hard. Và anh ấy đã cùng với nhóm làm việc, đã có rất nhiều nỗ lực. And I want to tell you something. Và tôi sẽ kể các bạn một câu chuyện. This is my first time to Vietnam, but not my last. Đây là lần đầu tiên tới Việt Nam, nhưng sẽ không phải là lần cuối cùng. I want to thank you so much for all your love and these books. I hope that you are going to be touched by them. Xin cảm ơn tất cả các bạn với tình yêu thương cũng như là những cuốn sách mà chúng ta thấy ở trên này. And I want to talk to you about different things over the next couple days. Và hy vọng cuốn sách đó sẽ làm cho các bạn thấy cảm động, và tôi sẽ kể cho các bạn những cái câu chuyện khác nhau trong những ngày hôm nay và những ngày tiếp theo. Has anyone seen me on YouTube? Các bạn có nhìn thấy clip của tôi trên YouTube không ạ? Yes. Có chứ ạ? It's good. Có hay không ạ? I'm 30 years old. Tôi 30 tuổi. And I have no arms and no legs. Và tôi không có tay và không có chân. There is no medical reason why I was born this way. Và không có một lý do gì về mặt y khoa giải thích vì sao tôi sinh ra lại như vậy. Many people ask me what's my definition of disabilities. Và người ta sẽ hỏi tôi là cái định nghĩa của cái sự khuyết tật là gì? You know, a lot of people look at me and say, wow, he has no arms and no legs. Rất nhiều người nhìn tôi và nói rằng là ôi trời ơi, anh ta không có cả chân lẫn tay. He must have had a very difficult life. Chắc là cuộc sống sẽ phải chật vật lắm. But you know what? I had some key strengths, and that included a family who loved me that got me through my disability. Thế nhưng tôi có một số những sức mạnh chủ yếu đã giúp tôi vượt qua trở ngại này, đó chính là gia đình tôi. I'm not a person to compare my disability to someone else's because brokenness is brokenness. Và tôi hoàn toàn không có ý định so sánh khuyết tật của người này với khuyết tật người khác, bởi vì một sự khiếm khuyết đó vẫn luôn luôn là một sự khiếm khuyết. Maybe you're not in a wheelchair, but maybe you're going through something that's very difficult. Mặc dù bạn không phải ngồi trên xe lăn, nhưng đôi khi bạn sẽ phải trải qua những thời điểm thật là khó khăn. And maybe fear is holding you back in your life. Và nhiều khi chính cái nỗi sợ hãi đã níu kéo bạn, khiến cho bạn không thể nào tiến lên được. Fear of what people think of you. Đôi khi các bạn sợ hãi rằng là người ta sẽ nghĩ như thế nào về mình nhỉ? Fear of the future. Các bạn sợ hãi về tương lai. Fear of failing. Sợ thất bại. I just want you to know that I'm not a person who's disabled by fear. Và như vậy thì tôi cho rằng là nếu một người nào đó mà luôn có cái nỗi sợ hãi trong mình thì chính người đó đã có sự khuyết tật rồi. And I love my life. Bản thân tôi rất yêu quý cuộc sống của mình. And I want everyone to know whether you have a disability or not, we are all of equal value. Và tôi muốn biết rằng tất cả mọi người dù khuyết tật hay không, chúng ta đều có những cái giá trị bản ngã ngang bằng như nhau. You're beautiful just the way that you are. Cái sự vẻ đẹp của bạn ấy thì chính là do cái bề ngoài vốn có của bạn. We have so many people watching on VTV. Chúng ta có rất nhiều quý vị thính giả, khán giả đang xem truyền hình VTV ngày hôm nay. We all have different walks of life. Và như vậy chúng ta đôi khi có rất nhiều những cái chuyện xảy ra trong cuộc sống. But one thing we need. Nhưng có một điều chúng ta cần phải có. Is love. Đó là tình yêu thương. Love yourself. Yêu thương chính bản thân mình. Love each other. Yêu thương mọi người.
And I want you to know that your value is not determined on what you can or cannot do. Và tôi muốn các bạn biết rằng cái giá trị của các bạn ấy thì nó không được quyết định bởi những điều mà chúng ta làm được hoặc những điều mà chúng ta không thể làm được. Which tree in this world is perfect? Các bạn thử xem có cái cây nào trên trái đất này là một cái cây hoàn hảo? None. Hoàn toàn không có. What blade of grass is perfect? Vậy một cái loại cỏ nào trên trái đất là loại cỏ đẹp nhất mà tuyệt vời hoàn hảo nhất ạ? Everyone's different. Tất cả những cây và cỏ thì đều có cái sự khác biệt của chúng. Sorry. Finish, go. Go ahead. I want to tell you that a lot of people, they look at me at school when I was a child and they're like, oh, look at him, and I got teased. Hồi tôi học ở trường học ấy thì có rất nhiều bạn bè hay trêu chọc tôi và nhìn tôi và trêu chọc tôi. You need to know that every day is a gift. Các bạn cần biết rằng mỗi một ngày trong cuộc sống chúng ta là một món quà. And yes, of course, we can always wish that we had more. Và chúng ta luôn luôn mong muốn rằng chúng ta sẽ có thêm những món quà như thế. But we must be thankful for what we have today. Nhưng chúng ta cần phải rất là biết ơn cho những cái điều mà chúng ta đã có ngày hôm nay. I can either be angry for what I don't have or be thankful for what I do have. Tôi có hai cách. Một là tôi sẽ cảm thấy lúc nào tức giận về những thứ mà tôi không có, hoặc là tôi sẽ luôn cảm thấy biết ơn những cái chuyện, những cái điều mà chúng tôi đang có. You see my foot? Các bạn có thấy cái chân của tôi không ạ? I love my foot. Tôi rất yêu cái chân của tôi ạ. I have 2 toes. Chân của tôi có 2 ngón chân thôi ạ. And I can write. Và với 2 ngón chân này tôi có thể viết. I can walk. Tôi có thể đi được. And I swim. Tôi có thể bơi được nữa. And I do quite a lot. Và có thể làm được rất nhiều việc. My parents always told me to do my best. Bố mẹ tôi thì luôn luôn khuyến khích tôi là phải cố gắng hết sức. To not focus on what I didn't have, but be thankful for what I did. Đừng có tập trung vào những thứ mình không có, mà phải luôn luôn biết ơn những thứ mình đang có. Last thing on disabilities. Và điều cuối cùng tôi muốn nói về sự khuyết tật. Many people look at the first world countries and say, wow, well, maybe Nick's having a good life because, of course, he was living in Australia. Và rất nhiều người cho rằng là ôi, Nick thì chắc chắn sống là ổn rồi, bởi vì anh ta từ một nước phát triển mà, nước Úc mà. Oh, he had a lot of help from the government. Hoặc là ít nhất là sẽ có rất nhiều sự hỗ trợ từ phía chính phủ. Well, I want you to know that that's not the case. Nhưng tôi muốn bày tỏ các bạn rằng đấy không phải là trường hợp mà tôi gặp phải. The Australian government helped me to go to a normal school, yes. Và tất nhiên ở Úc ấy, thì người ta giúp tôi để vào được một cái trường học thông thường, có một sự trợ giúp như vậy. And I believe it's a positive thing for people with special needs to go to a normal school. Theo tôi đấy là một cái dấu hiệu tích cực, là một điều tốt cho những người khuyết tật mà có thể vào những trường học bình thường để học. Not just for the people who are disabled, but even the students and society to know that everyone has differences. Và không chỉ là một trường học mà tất cả các sinh viên cũng như cái trường đại học thì đều cần phải biết rằng mỗi người thì đều có những tố chất rất là khác biệt. I want you to know I have a friend. Và tôi cũng muốn chia sẻ các bạn rằng tôi có những người bạn. His name's Gary. Người bạn của tôi, anh ta tên là Gary. And he has Down syndrome. Và anh ta bị cái hội chứng Down. And one day he heard about someone's child having the same thing he had. Và một ngày thì Gary nghe được biết rằng là có một đứa trẻ. And he said, that's great. They have the same disability. Và anh Gary nói rằng là ôi hay quá, như vậy là đã có một người nữa cũng có cùng một cái sự khuyết tật như tôi. They say, wasn't that sad news? He said, no, it was good news. Và người ta mới hỏi Gary rằng thế một cái tin như thế có phải là tin xấu đối với anh không? Bảo không, đấy là một tin tốt. They say, well, what's Down syndrome to you? Và họ hỏi rằng thế cái hội chứng Down này đối với anh có ý nghĩa như thế nào? And he said this: you love everyone and you never ever hurt anyone. Đó có nghĩa là khi mà mình chịu chứng Down ấy, thì ra sẽ yêu quý tất cả mọi người và không bao giờ làm tổn thương tới ai cả. We can all learn from each other. Và tất nhiên chúng ta có thể yêu thương tất cả mọi người. We need each other. Và chúng ta cần có họ. And when you don't get a miracle, you can still be a miracle for someone else. Và dù là chúng ta không thể nào có điều phép màu xảy ra với chính bản thân mình, nhưng chính chúng ta vẫn có thể là phép màu đối với người khác. In this life, we can easily become selfish. Trong một cái cuộc sống như thế này ấy, thì rất là dễ dàng trở thành những người ích kỷ. Oh, what you gonna give me?
hoặc là luôn luôn muốn là người ta phải tha thứ cho mình. What am I gonna have? Và cho chúng ta những cái mà chúng ta chưa có. What am I gonna do? Và chúng ta sẽ nghĩ rằng chúng ta sẽ phải làm gì đây? No. Không phải như vậy. The beautiful thing about my life is understanding how beautiful it is to help someone else. Cái điều tốt đẹp nhất trong cuộc sống của tôi ấy, đó là những cái sự tốt đẹp mà tôi nhận được khi tôi giúp một người nào đó. You see, when I was finishing high school and going to university, Khi tôi học xong trường trung học và bắt đầu thi lên đại học, the government couldn't supply me someone to help me to go to university. thì chính phủ không có một người nào mà hỗ trợ tôi để tôi đi học cao lên trên đại học được cả. My parents had jobs, Lúc đó thì bố mẹ tôi cũng có công ăn việc làm. and I needed someone to feed me and take care of me when I went to university. Nhưng khi mà tôi đi học đại học ấy, thì tôi cần có một người nào đó để hỗ trợ tôi việc ăn học. Well, guess what happened? Các bạn thử đoán xem điều gì xảy ra. A non-profit organization was started by Australians. Những người Úc đã mở một tổ chức phi lợi nhuận. It was a fund. Đó là một cái quỹ. People put money together to help people like me go to university. Tại quỹ này ấy, thì người ta góp vốn để hỗ trợ những người như tôi có thể học đại học. They didn't wait for the rich people to make a difference. Và họ không chờ đợi những người giàu có tạo ra sự khác biệt. They didn't wait for the government to make a difference. Họ không đợi chính phủ tạo ra điều khác biệt cho họ. Everyday Australians helped Australians. Hàng ngày ấy, thì những người Úc phải tự giúp những người Úc. And I want the power of Vietnamese people helping Vietnamese people be ignited. Và tôi muốn những người Việt Nam sẽ hỗ trợ giúp đỡ những người Việt Nam, và điều đó sẽ tạo ra được sức mạnh và sự đoàn kết. We can all do our part. Chúng ta đều có thể làm những việc theo cách của mình. And the greatest assets that I've had in my life, apart from my family, are true friends. Và cái điều quý báu nhất sau qua gia đình đối với cuộc sống của tôi ấy, đó là những người bạn thực sự. When you don't get a true friend, you can still be a friend to someone else. Dù là chúng ta không có những người bạn thực sự thì chúng ta vẫn có thể trở thành một người bạn thực sự của ai đó. 7 years ago, I met a little boy just like me. Cách đây 7 năm thì tôi có gặp một cậu bé với hoàn cảnh giống y hệt như tôi. It was at a speaking engagement. Và lúc đó thì đang gặp phải những cái khó khăn trong cuộc It sống. was at a presentation. Và lúc đó thì tôi gặp anh ta khi mà tôi có một cái bài diễn thuyết như là ngày hôm nay. And we got the father to bring up his child up on stage. Và chúng tôi đã phải đặt cái cậu bé đó thử lên trên sân khấu như thế này. He was less than 2 years old. Và lúc đó thì cậu bé chỉ chưa được đầy 2 tuổi. And I got him up here and I looked at him and he was so beautiful. Và khi người ta đặt cậu bé lên trên bàn như thế này, tôi nhìn cậu bé đấy và tôi thấy cậu bé thật là tuyệt vời. He was looking up at me Cậu bé này cũng ngước lên nhìn tôi, and I was looking down at him và tôi thì cúi xuống nhìn cậu bé. and he was smiling Cậu ấy cười, and everyone was crying. trong khi tất cả những người khác đều khóc. Why? Lý do vì sao vậy? Because it was a miracle. Bởi vì đó là một phép màu. You know, there were times in my life where I wish things were different in my body. Các bạn biết đấy, trong cuộc sống của tôi ấy, thì luôn luôn có những cái lúc mà tôi ước rằng sẽ có một điều gì đó khác biệt xảy ra đối với cơ thể của tôi. And when I was a child at school, I only wished to have met at least one person like me. If I knew just one person like me, then I would know that I'm not alone. Hồi tôi học ở trường ấy thì tôi luôn luôn ước muốn là được gặp một bạn nào đó có hoàn cảnh y hệt như tôi, để tôi an ủi mình rằng tôi không phải là người đơn độc. That would have been a miracle. Và điều đó ấy, thì đối với tôi đã là một phép màu rồi. Well, I can either be sad that I didn't get that miracle or realize I